Hơn 20.000 ca COVID-19, Nghệ An bổ sung 53.858 F0. Ngày 15 tháng 4, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 20.076 ca COVID-19 tại nhiều tỉnh thành, số ca mắc mới giảm sâu. Tính từ 16 giờ ngày 14 tháng 4 đến 16 giờ ngày 15 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 20.076 ca nhiễm mới, giảm 2.936 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố, có 15.555 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 1.425, Phú Thọ 1.094, Bắc Giang 935, Yên Bái 895, Quảng Ninh 887, Nghệ An 865, Vĩnh Phúc 813, Thành phố Hồ Chí Minh 743, Tuyên Quang 687, Đắk Lắk 671, Hải Dương 610, Bắc Kạn 595, Lào Cai 548, Quảng Bình 532, Thái Nguyên 528, Thái Bình 511, Bắc Ninh 506, Lạng Sơn 405, Gia Lai 361, Sơn La 353, Cao Bằng 336, Hưng Yên 309, Lâm Đồng 302, Quảng Trị 269, Ninh Bình 265, Nam Định 262, Hà Nam 262, Hà Tĩnh 255, Bình Định 248, Tây Ninh 231, Quảng Nam 226, Lai Châu 225, Hòa Bình 215, Bình Phước 210, Điện Biên 206, Hà Giang 202, Vĩnh Long 196, Đà Nẵng 190, Cà Mau 184, Phú Yên 150, Đắk Nông 148, Bình Dương 147, Thanh Hóa 119, Quảng Ngãi 110, Hải Phòng 106, Bà Rịa, Vũng Tàu 106, Bình Thuận 97, Bến Tre 94, Thừa Thiên Huế 92, An Giang 71, Long An 62, Khánh Hòa 61, Trà Vinh 33, Bạc Liêu 31, Kon Tum 25, Kiên Giang 23, Cần Thơ 14, Đồng Nai 13, Ninh Thuận, Hậu Giang 7, Đồng Tháp 2. Ngày 15 tháng 4 năm 2022, Sở Y tế Nghệ An đăng ký bổ sung 53.858 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Hà Nội, -252, Lào Cai, -200, Lâm Đồng, -187. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Bắc Giang, +253, Hà Giang, +89, Phú Yên, +68. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 25.163 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.394.533 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 105.104 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.386.786 ca, trong đó có 8.860.227 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.531.044, Thành phố Hồ Chí Minh 605.596, Nghệ An 474.374, Bình Dương 382.453, Bắc Giang 378.943. Về tình hình điều trị, trong ngày có 6.417 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 8.863.044 ca. Số bệnh nhân đang thở oxy là 1.242 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 953 ca, thở oxy dòng cao HFNC 81 ca, thở máy không xâm lấn 54 ca, thở máy xâm lấn 151 ca, ECMO 3 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 14 tháng 4 đến 17 giờ 30 phút ngày 15 tháng 4 ghi nhận 23 ca tử vong tại Bến Tre 4, Kiên Giang 2, An Giang 1, Bắc Kạn 1, Bạc Liêu 1, Bắc Ninh 1, Bình Dương 1, Bình Thuận 1, Cần Thơ 1, Cao Bằng 1, Điện Biên 1, Đồng Nai 1, Đồng Tháp 1, Gia Lai 1, Hà Nội 1, Lâm Đồng 1, Quảng Ngãi 1, Thanh Hóa 1, Vĩnh Long 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 22 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.924 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm, xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á.
xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 14 tháng 4 có 134.082 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 209.101.297 liều.